Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món su hào chua ngọt. Dịp Tết thì mình hay ăn bánh chưng, bánh tét hoặc là thịt kho, thì mình hãy làm món su hào chua ngọt này nha. Rất là dễ làm luôn mà ngon lắm, với cái vị chua ngọt và giòn rụm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món su hào chua ngọt này với Diễm nha. Đây là những nguyên liệu để mình làm món su hào chua ngọt. Thì nguyên liệu chính vẫn là su hào. Nếu mà mình ở Na Uy á, thì mình có thể mua ở trong Meni hoặc là Coop Mega có tên là Knuteco, hoặc trong tiệm Á cũng có nữa. Mình nên lựa cái củ nó cứng, nó chắc á, và còn non á, thì làm sẽ ngon. Tiếp theo mình sẽ có thêm cà rốt, thì tùy mình thích ha. Nhưng mà Diễm thấy cái tỷ lệ á, là 4 su hào và 1 cà rốt á, thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Hoặc là mình cũng có thể không sử dụng cà rốt cũng được luôn, nhưng có cà rốt thì làm cho cái su hào chua ngọt cái màu nó đẹp hơn. Về ớt thì tùy mình thích cay nhiều hay ít, mình có thể cho từ 2 cho tới 4 trái. Củ hành tím thì cũng tùy mình ha, mình cũng có thể ngâm cái củ hành màu trắng cũng được, tại củ hành tím này nếu mà mình ngâm lâu thì cái màu tím nó cũng không còn nữa. Và một cái nguyên liệu cuối cùng không thể thiếu đó chính là tỏi. Thì tỏi á, mình nên có ha, không có thì cái mùi nó sẽ không có thơm. Và mình cần khoảng nửa củ cho cái công thức này. Su hào á, thì mình sẽ gọt vỏ cho thật là sạch nha. Vỏ su hào bên ngoài á, thì nó xơ và nó dai, vì vậy mình nên gọt cho thấy cái phần trắng ở bên trong như vậy luôn. Cà rốt mình cũng gọt vỏ cho sạch, sau đó mình mang đi mình rửa. Chuẩn bị một cái thau á, Diễm cho vào 1 lít nước, nước này là nước mát nha. Và 5 gram muối là khoảng 2/3 muỗng cà phê á. Mình khuấy cho muối nó tan đều trong nước, rồi mình mang su hào, cà rốt đã rửa sạch mình đi cắt nhỏ. Tùy mình thích cái miếng đồ chua nó to hay nhỏ thì mình cắt thôi, nhưng mà Diễm thấy như su hào nè, mình cắt cái độ dày nó khoảng 1 cm. Và sau đó nếu mà mình có cái dao răng cưa đó thì mình cắt thì nó sẽ đẹp hơn. Đó, mình cắt ra như vậy, rất là nhanh. Sau đó mình sẽ mang cái phần su hào đã cắt này, mình ngâm vào nước muối loãng. Cà rốt cũng vậy luôn ha. Cà rốt đó thì mình cắt ra thành từng đoạn khoảng cỡ 5 cm. Sau đó mình cắt ra thành từng lát có độ dày khoảng 1 cm, rồi lại cắt thành những cái miếng nhỏ như vậy. Mình ngâm su hào và cà rốt trong nước muối pha loãng này khoảng 15 phút ha, tối đa là 30 phút. Sau 15 phút á, thì Diễm sẽ bể su hào và cà rốt ra một cái rổ. Để ở đây cho ráo nước. Trong thời gian này mình sẽ đi pha cái phần nước để mình ngâm. Diễm có 180 ml nước. Cái này là nước đun sôi để nguội hoặc nước sạch mình uống ha. 125 gram đường, mình có thể sử dụng đường cát trắng hoặc đường vàng cũng được. 10 gram muối. Về nước mắm thì Diễm sử dụng 100 gram, mình có thể điều chỉnh tại vì mỗi cái nước mắm độ đạm khác nhau, có thể mặn nhạt khác nhau. Giấm thì Diễm dùng giấm táo 5% là 70 gram, mình cũng có thể sử dụng giấm gạo ha, hoặc là mình dùng chanh cũng được luôn. Diễm cho thêm 8 gram ớt bột Hàn Quốc giúp cho cái màu nó đẹp hơn, còn nếu mà không có thì mình sử dụng ớt bột bình thường, nhưng ớt bột bình thường nó sẽ cay hơn. Tiếp theo Diễm có 20 gram tỏi đã lột vỏ và mình đâm cho cái tỏi này nó dập ra tí xíu. Như vậy khi mà mình ngâm cái nước nó thơm hơn, đừng có đâm cho nó nhuyễn quá nha. Như vậy là được nè. Rồi mình lấy tỏi này đó, mình cho vào cái hỗn hợp nước trộn luôn. Và mình khuấy cho đường nó tan hẳn luôn ha. Lúc này mình có thể nếm lại, thì khi mà mình nếm mình sẽ thấy là có một cái vị chua ngọt và mặn nhẹ, rất là ngon, thơm nữa. Để tạo độ cay thì Diễm dùng ớt hiểm ha, Diễm dùng 2 trái, nếu mà mình ăn cay nhiều thì mình dùng 4 trái. Hành tím thì mình sẽ lột vỏ và mình rửa lại cho sạch ha. Diễm dùng ở đây là 50 gram, nếu mà không có thì mình bỏ qua. Về hũ để đựng thì mình nên sử dụng hũ thủy tinh hoặc là hũ bằng sành đó. Cái dung tích cái hũ này là 1 lít và Diễm mua ở IKEA. Mình rửa hũ cho sạch, sau đó mình để khô ráo. Rồi mình cho lần lượt su hào, cà rốt nè, cho một ít hành tím vào và vài lát ớt. Tiếp theo mình lại cho tiếp su hào và cà rốt vào. Mình cũng có thể trộn ở ngoài cùng với lại cái nước trộn đó,
rồi mình cho vào hũ sau vẫn được nha. Thì với cái lượng này đó, Diễm thấy lúc mà mình cho vào cái hũ có thể còn dư su hào và cà rốt một tí xíu ở bên ngoài, nhưng mà mình cứ cho cái nước trộn vào, sau đó mình trộn lên cho nó đều tí xíu ha, thì tự động á, cái su hào cà rốt này á, nó giống như nó sẽ co lại chút đó, và mình lại cho tiếp tục cái phần su hào cà rốt còn dư lại ở bên ngoài đó, cho vào bên trên, ém xuống. Vậy là vừa đủ cho một cái công thức này là cái hũ dung tích 1 lít nha. Sau khi trộn đều xong thì mình sẽ để ở nhiệt độ phòng ha, bên ngoài khoảng từ 3 cho tới 5 tiếng là mình có thể ăn được. Sau đó mình mang mình cất vào trong tủ lạnh nha, để được 2 tuần luôn. Và Diễm thấy sau 2 tuần ăn vẫn ngon, cái màu su hào có thể nó sẽ đậm hơn, nó không còn trắng nhưng vẫn rất là giòn. Ngày Tết với bánh chưng bánh tét đó, hoặc là thịt kho, có thêm miếng su hào giòn giòn, chua chua ngọt ngọt, ăn ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được su hào chua ngọt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.